Chào mừng quý vị khán giả đến với chương trình Thế giới hôm nay ngày 2 tháng 3. Sau đây là những thông tin đáng chú ý có trong chương trình hôm nay. Mùa xuân tại vùng chiến sự chính thức bắt đầu. Trong bối cảnh đó, Nga đẩy mạnh tấn công liên hoàn. Ukraine nói không một tuyến phòng thủ nào được phép sụp đổ. Binh sĩ Ukraine mô tả tình hình chiến trường khốc liệt hiện nay. Mọi con đường giao tranh ở Bakhmut đều nhuốm máu của chúng tôi. Tờ New York Times khẳng định Ukraine đã thắng Nga trong cuộc đấu xe tăng ở Voleda. Lầu Năm Góc tuyên bố hiểu rõ về tình trạng tham nhũng ở Ukraine. Thủ tướng Đức nói việc lập lại hòa bình ở Ukraine phụ thuộc vào Nga. Các tin tức đáng chú ý khác trên thế giới. Quốc hội Phần Lan bỏ phiếu gia nhập NATO. Trung Quốc tố Mỹ chính trị hóa việc truy tìm nguồn gốc Covid-19. Chủ tịch Tập Cận Bình khẳng định Trung Quốc, Belarus là đối tác chiến lược trong thế giới đầy bất ổn. Burkina Faso chính thức hủy bỏ hiệp ước quân sự với Pháp. Bộ trưởng Tài chính Israel nói một thị trấn của Palestine nên bị xóa bỏ. Vợ chồng Harry và Meghan bị yêu cầu rời khỏi nhà ở Anh Quốc. Barcelona hướng đến Copa Clasico, cúp nhà vua Tây Ban Nha. Quý vị đang quay trở lại với chương trình Thế giới hôm nay ngày 2 tháng 3. Mở đầu chương trình sẽ là những cập nhật mới nhất về tình hình chiến sự Đông Âu, vốn vẫn diễn ra vô cùng khốc liệt khi mùa xuân ở Nga và Ukraine đã chính thức bắt đầu. Theo thông tin từ Reuters hôm 2 tháng 3, lực lượng Ukraine hiện vẫn đang cố thủ tại các căn cứ của mình ở thành phố miền đông Bakhmut trước các cuộc tấn công liên hoàn từ quân đội Nga. Theo truyền thống, người Ukraine và người Nga đánh dấu ngày 1 tháng 3 là ngày bắt đầu của mùa xuân. Hiện nay, băng đã tan chảy và dần biến thành bùn đen. Hiện tượng này được gọi là Bendozhizhia trong tiếng Ukraine và Rasputitsa trong tiếng Nga, vốn là hiện tượng khét tiếng trong lịch sử các cuộc giao tranh khi gây cản trở nặng nề đến việc chiến đấu. Phát biểu trực tuyến vào hôm 1 tháng 3, ông Zelensky nói, mùa đông đã qua, đó là một mùa rất khó khăn với người dân Ukraine. Nga đã tuyên bố việc chiếm giữ Bakhmut sẽ mở đường cho việc kiểm soát hoàn toàn phần còn lại của vùng công nghiệp chiến lược Donbass, một trong những mục tiêu chính của Nga trong chiến dịch quân sự đặc biệt. Trong khi đó, Ukraine cho rằng Bakhmut có giá trị chiến lược hạn chế nhưng vẫn kháng cự quyết liệt. Hiện nay, nhiều người phía Ukraine cũng bắt đầu cho rằng việc cố thủ ở Bakhmut sẽ không thể tiếp tục một cách vô thời hạn. Thành viên Quốc hội Ukraine, ông Serhiy Rachmanin nói trên đài phát thanh NV vào tối ngày 1 tháng 3 rằng tôi cho rằng sớm hay muộn chúng ta có thể sẽ rời khỏi Bakhmut. Không có lý do gì để dùng mọi giá giữ thành phố này, nhưng hiện tại Bakhmut vẫn sẽ được bảo vệ với các mục tiêu chính. Thứ nhất, gây ra tổn thất cho Nga càng nhiều càng tốt và khiến Nga cạn kiệt đạn dược và tài nguyên của mình. Ông Rachmanin nói, không một tuyến phòng thủ nào được phép sụp đổ và có hai cách để giải quyết vấn đề này. Một là rút lui có tổ chức hoặc lên máy bay rời khỏi khu vực này, nhưng chúng tôi sẽ không bao giờ lên máy bay dù bất kỳ trường hợp nào. Trận chiến giành Bakhmut bắt đầu khoảng 7 tháng trước, nhưng trong những tuần gần đây, những bước tiến của Nga đã khiến quân phòng thủ Ukraine phải giao tranh trên ba mặt và lối thoát duy nhất của họ là hướng Tây. Hàng nghìn dân thường vẫn ở trong thành phố đã bị tàn phá nghiêm trọng này. Thành phố có dân số trước xung đột là 70.000 người. Tối ngày 1 tháng 3, Bộ Tổng tham mưu lực lượng vũ trang Ukraine cho biết Nga đang liên tục cố gắng tiến vào Bakhmut và Tổng thống Volodymyr Zelensky cho biết lực lượng Ukraine đang kiểm soát từng khu vực của mặt trận. Lực lượng Nga hiện đang chuẩn bị cho các cuộc tấn công mới ở khu vực trung tâm Zaporizhia và ở mặt trận miền nam Kherson. Hơn 40 thị trấn và làng mạc đã bị pháo kích, bao gồm cả trung tâm khu vực Kherson và các thị trấn khác ở bờ Tây sông Dnipro. Mới đây, khi mô tả tình hình ở tiền tuyến Bakhmut hiện nay, một người lính của Ukraine đã nói rằng mọi con đường giao tranh đều nhuốm máu của chúng tôi. Thông tin được tờ Euronews đăng tải. Tại tầng hầm của một tòa nhà dân cư, người lính Ukraine với biệt hiệu Frog nói rằng anh không biết mình và các đồng đội sẽ có thể giữ thành phố trong bao lâu nữa. Frog nói, thật không may, mỗi ngày chúng tôi đều mất đi một người. Không một ngày nào không thu dọn xác người đã chết, để chúng tôi còn có thể đưa thi thể của họ về nhà. Chúng tôi dành mọi nguồn lực để dọn xác, những binh sĩ này đã hy sinh mạng sống của mình. Cùng lúc đó, chúng tôi cũng hỗ trợ cho những người bị thương. Nga hiện đang ưu tiên bao vây và cắt đứt Bakhmut hơn là tấn công trực tiếp vào nó. Trước đó, chỉ huy lực lượng bộ binh Ukraine, ông Oleksandr Syrskyi cho biết, tình hình xung quanh Bakhmut cực kỳ căng thẳng.
Mặc dù chịu tổn thất đáng kể, quân Nga đã điều động các đơn vị tấn công Wagner được huấn luyện kỹ càng nhất của Ukraine để cố gắng chọc thủng hàng phòng thủ của quân đội chúng tôi và bao vây thành phố. Song song đó, vào hôm 1 tháng 3, hãng thông tấn TASS dẫn lời cố vấn của lãnh đạo Cộng hòa Nhân dân Donetsk, ông Yan Gagin cho biết, lực lượng vũ trang Ukraine đang triển khai binh lính và vũ khí do phương Tây sản xuất tới thành phố Chasovyazh, gần tâm điểm Bakhmut. Ông Gagin nói, Kiev hiện đang tập trung vào Chasovyazh. Đây có khả năng sẽ trở thành thành phố tiếp theo mà Kiev sẽ kiên cố bám trụ. Công tác chuẩn bị cho chiến dịch phòng thủ đang được tiến hành. Ukraine đang triển khai các thiết bị do phương Tây sản xuất đến khu vực. Chỉ huy của lực lượng Ukraine ở Bakhmut cũng đã gửi vũ khí đến nơi này. Họ đang cố gắng củng cố tuyến phòng thủ của thành phố. Ông Gagin nói thêm, Kiev biết rằng họ chắc chắn sẽ mất Bakhmut. Trước đó, ông cũng nói rằng hiện chỉ còn chưa đến 3.000 binh sĩ Ukraine đang ở lại Bakhmut. Cùng lúc đó, tờ New York Times của Mỹ cũng đã mô tả tình hình ở mặt trận khốc liệt khác ở Donetsk là Vuhledar. Tờ báo này khẳng định trong những ngày vừa qua, lực lượng Nga đã liên tục triển khai xe tăng tiến công theo từng hàng. Trong khi đó, lực lượng Ukraine đã thực hiện khai hỏa từ nơi ẩn nấp ở phía xa nhằm vào các xe tăng của Nga. New York Times viết, trong trận chiến kéo dài, cả hai bên đều đưa xe tăng vào cuộc, chạy ầm ầm trên những con đường đất và di chuyển quanh những hàng cây. Trong quá trình đó, Nga không những không chiếm được Vuhledar mà còn mắc phải sai lầm khiến Moscow phải trả giá bằng hàng trăm xe tăng trong cuộc chiến. Cảnh quay bằng máy bay không người lái của Ukraine cho thấy thiết bị của Nga bị nổ tung bởi mìn, bị trúng đạn pháo hoặc bị phá hủy bởi tên lửa chống tăng, hiện nằm rải rác trên các cánh đồng gần Vuhledar. Lực lượng vũ trang Ukraine cho biết Nga đã mất ít nhất 130 xe tăng và xe bọc thép chở quân trong trận chiến, nhưng không tiết lộ tổn thất của Ukraine. Trung úy người Ukraine Vyacheslav Bayat nói rằng các hàng xe tăng sẽ dễ bị tấn công sau khi nghe thấy những tiếng súng, bởi họ sẽ gấp rút di chuyển hơn và lao vào bãi mìn. Vào thời điểm đó, pháo binh Ukraine khai hỏa, phá hủy nhiều xe tăng hơn. Theo ông Bayat, các chỉ huy Nga đã triển khai nhiều xe tăng tiến về phía trước do không còn cách nào để chống lại các căn cứ kiên cố của Ukraine. Trang RT dẫn nguồn tin từ một quan chức cấp cao của Mỹ cho biết tham nhũng ở Ukraine là một vấn đề lớn và Lầu Năm Góc hoàn toàn hiểu rõ điều này, do đó thì đã yêu cầu Kiev nhanh chóng giải quyết tình trạng này. Thông tin được đưa ra giữa lúc Mỹ cung cấp cho Ukraine những khoản viện trợ lớn chưa từng có. Trong phiên điều trần gần đây của Ủy ban Dịch vụ Vũ trang Hạ viện, Thứ trưởng Bộ Quốc phòng Mỹ ông Colin Kaepernick nói rằng tôi đã làm việc về tình trạng tham nhũng ở Ukraine trong 9 năm qua. Vấn đề này thực sự nghiêm trọng và các quan chức Ukraine đang nỗ lực giải quyết. Ông nói thêm, cho đến nay chúng tôi chưa nhận được bất kỳ báo cáo nào về việc vũ khí của Mỹ bị ở một nơi nào khác. Chúng tôi nghĩ Ukraine đang sử dụng đúng những gì họ nhận được. Ông Khan cũng nhấn mạnh tầm quan trọng của công tác giám sát và trách nhiệm giải trình rõ ràng của chính quyền Kiev. Trong suốt một năm, Mỹ hỗ trợ tài chính và quân sự cho Ukraine. Một số đảng viên Cộng hòa đã phản đối và cho rằng số tiền tài trợ sẽ bị tham nhũng ở Ukraine. Các đảng viên Cộng hòa đã gây áp lực yêu cầu chính quyền Biden giám sát và kiểm toán các khoản viện trợ. Hãng thông tấn TASS hôm 2 tháng 3 dẫn lời đại diện thường trực của Nga tại Tổ chức Quốc tế ở Viên, ông Mikhail Ulyanov cho biết việc nội tại đối thoại giữa Moscow và Washington là điều khó xảy ra trong tương lai gần. Nhà ngoại giao Nga cho biết, tôi nghĩ rằng trong điều kiện hiện tại, việc đối thoại cùng Mỹ cũng là điều khó xảy ra. Washington đã công khai tuyên bố mục tiêu là đánh bại Nga về mặt chiến lược và đang thực hiện nhiều bước đi để đạt được việc này. Ông nhấn mạnh rằng, để nối lại cuộc đối thoại nghiêm túc giữa hai bên, Mỹ cần xem xét lại chính sách chống Nga của mình một cách đáng kể và thể hiện sự quan tâm thực sự trong việc tìm kiếm các giải pháp mà hai bên đều chấp nhận. Ngày 21 tháng 2, Tổng thống Nga Vladimir Putin đã tuyên bố Nga sẽ tạm ngừng tham gia Hiệp ước cắt giảm vũ khí hạt nhân New START, nhưng không rút khỏi hiệp ước này. Ông Putin nhấn mạnh, trước khi quay lại thảo luận về hiệp ước, phía Nga cần tìm hiểu về kho vũ khí của các cường quốc hạt nhân khác của NATO là Anh và Pháp, cũng như năng lực hạt nhân của các nước này khi kết hợp cùng Mỹ. Trong cuộc họp báo với Thủ tướng Latvia Krišjānis Kariņš hôm 1 tháng 3, Thủ tướng Đức ông Olaf Scholz đã nói rằng việc lập lại hòa bình ở Ukraine là tùy thuộc vào Nga và Moscow cần phải rút quân. Ông Scholz cũng nói rằng nếu bị tấn công, NATO sẽ bảo vệ từng tấc đất của mình. Ông nói, thông điệp này rất quan trọng đối với tôi, đối với những đối tác của chúng tôi ở vùng Baltic và ở Ba Lan.
Trong khi đó, ông Karin cho biết Latvia cảm thấy Ukraine nên đi theo hướng của NATO và nói thêm rằng chiến sự có thể tiếp tục trong nhiều năm tới và NATO sẽ phải điều chỉnh lại quân đội của mình cũng như ngành công nghiệp quân sự của chúng ta để có thể bước lên một tầm vóc lớn hơn. Bộ trưởng Khí hậu Ba Lan bà Anna Moskwa vào hôm 1 tháng 3 đã nói rằng các quốc gia dân chủ trên toàn thế giới nên yêu cầu Nga bồi thường chi phí xung đột cho Ukraine cũng như cắt đứt mọi quan hệ tài chính và kinh tế với Moscow. Phát biểu tại hội nghị năng lượng thảo luận về việc tái thiết Ukraine ở thủ đô Zagreb của Croatia, bà Moskwa nói, chúng tôi cần Liên bang Nga bồi thường cho Ukraine càng nhiều càng tốt. Nga phải đền bù xứng đáng cho mọi thứ, từ năng lượng, cơ sở hạ tầng năng lượng, mỗi người dân Ukraine, môi trường và đền bù cho bất cứ thứ gì bị phá hủy hoặc bị ảnh hưởng. Bà Moskwa nói rằng các quốc gia dân chủ phải học một bài học từ cuộc chiến của Nga-Ukraine năm 2014. Cuộc họp của Đối tác Hợp tác Khí hậu và Năng lượng Xuyên Đại Tây Dương PTACC ở Croatia lần này đã quy tụ các quan chức chính phủ và các nhà đầu tư tư nhân từ Mỹ và châu Âu để thảo luận về cách giúp Ukraine xây dựng lại mạng lưới năng lượng và chuyển sang sử dụng năng lượng sạch. Bộ trưởng Năng lượng Ukraine, ông Dremen Galushenko cho biết, trong các cuộc tấn công của Nga kể từ tháng 10 năm ngoái, khoảng 50% toàn bộ hệ thống năng lượng đã bị ảnh hưởng, nhưng Ukraine đã thành công trong việc khôi phục nguồn cung cấp điện cho tất cả người tiêu dùng trong nước. Hôm 1 tháng 3, Quốc hội Phần Lan đã bỏ phiếu về dự luật gia nhập Tổ chức Bắc Đại Tây Dương NATO. Số nghị sĩ ủng hộ đã chiếm thế áp đảo. Cuộc bỏ phiếu diễn ra ngay trước khi Hungary và Thổ Nhĩ Kỳ bắt đầu xem xét lại việc phê chuẩn tư cách thành viên NATO của Phần Lan và Thụy Điển. Dự luật được 184 trên 200 nghị sĩ bỏ phiếu ủng hộ, có 7 phiếu chống, 1 phiếu trắng và 7 người khác không tham gia. Những người phản đối, trong đó có 2 nghị sĩ, Markus Mustajavi và Johannes Yattiho, thuộc Liên minh cánh tả, đã bày tỏ lo ngại về việc Phần Lan không đặt ra bất cứ điều kiện nào về khả năng triển khai vũ khí hạt nhân đến lãnh thổ nước này khi gia nhập NATO. Ngoại trưởng và Bộ trưởng Quốc phòng Phần Lan đã lên tiếng đảm bảo rằng việc tham gia vào NATO sẽ không thay đổi lập trường của Helsinki về vũ khí hạt nhân. Bộ trưởng Quốc phòng Antti Kaikkonen nói rằng, tôi có thể khẳng định chúng ta không bao giờ cố mang vũ khí hạt nhân vào đất nước và không một ai có thể buộc chúng ta làm điều đó. Chủ tịch Quốc hội Phần Lan Matti Vanhanen đã gọi kết quả cuộc bỏ phiếu là quyết định mang tính lịch sử, giống như khi nước này trở thành thành viên của EU vào những năm 1990. Ông khẳng định gia nhập NATO sẽ định hình vai trò quan trọng của Phần Lan trên bản đồ châu Âu. Mới đây, các đảng phái chính trị đối lập ở Canada đã yêu cầu chính phủ điều tra công khai về nghi vấn Trung Quốc can thiệp cuộc bầu cử năm 2019. Tuy nhiên, thì chính quyền Thủ tướng Justin Trudeau đã bác bỏ và từ chối yêu cầu. Reuters cho hay, gần đây Canada rộ lên nghi vấn cuộc bầu cử có sự can thiệp của Trung Quốc sau khi Thủ tướng Trudeau sa thải một chính trị gia người Canada gốc Trung với cáo buộc có quan hệ mật thiết với Bắc Kinh. Lãnh đạo Đảng Bảo thủ Pierre Poilievre nói với các phóng viên rằng, chúng tôi muốn biết chính xác liệu có sự can thiệp của Trung Quốc vào công việc nội bộ của Canada hay không. Đảng Dân Chủ mới cho biết cần có một cuộc điều tra toàn diện, cùng lời khai từ các cơ quan tình báo và quan chức an ninh về vấn đề này. Trước tình hình đó, Thủ tướng Trudeau vẫn chưa đưa ra phản hồi. Ông chỉ nói chính phủ sẽ làm mọi điều cần thiết để bảo vệ nền dân chủ và cuộc bầu cử của Canada. Đại sứ quán Trung Quốc tại Canada đã phủ nhận cáo buộc can thiệp bầu cử ở nước này. Nội dung tuyên bố viết, chúng tôi không quan tâm đến việc can dự vào công việc nội bộ của Canada và chúng tôi cũng không cố làm như thế. Theo Reuters, sự việc này đã khiến cho mối quan hệ giữa Ottawa và Bắc Kinh trở nên căng thẳng, dù trước đó mối quan hệ hợp tác được cải thiện sau khi Trung Quốc thả 2 công dân Canada bị giam giữ trong 2 năm. Tuần này, Canada cũng đã ban hành lệnh cấm ứng dụng TikTok của Trung Quốc trên các thiết bị có liên quan đến công việc của chính phủ. Tại cuộc họp báo ở Bắc Kinh vào hôm 1 tháng 3, người phát ngôn Bộ Ngoại giao Trung Quốc bà Mao Ninh đã nói rằng Trung Quốc phản đối việc thao túng chính trị liên quan đến vấn đề truy tìm nguồn gốc COVID-19 và kêu gọi Mỹ phản hồi trước những lo ngại của quốc tế về các phòng thí nghiệm của nước này trên khắp thế giới. Bà Mao Ninh đã đưa ra những nhận xét này khi được yêu cầu bình luận về những cáo buộc mới đây của Cục Điều tra Liên bang Mỹ, FBI. Bà Mao nhấn mạnh, việc truy tìm nguồn gốc COVID-19 là một vấn đề khoa học phức tạp, chỉ nên thực hiện bởi các nhà khoa học trên toàn thế giới. Bà nói, hiện tại ngày càng có nhiều manh mối từ cộng đồng khoa học quốc tế chỉ ra nguồn gốc của COVID-19. Nhiều người đặt ra câu hỏi và lo ngại về các căn cứ quân sự sinh học của Mỹ tại Fort Detrick và trên toàn thế giới. Mỹ nên hợp tác với WHO, mời các chuyên gia trên thế giới đến Mỹ để nghiên cứu truy xuất nguồn gốc càng sớm càng tốt và chia sẻ kết quả nghiên cứu với cộng đồng quốc tế một cách kịp thời, công khai và minh bạch.
Bà khẳng định Trung Quốc phản đối mạnh mẽ việc thao túng chính trị đối với vấn đề truy tìm nguồn gốc dưới bất kỳ hình thức nào. Việc giao cho cộng đồng tình báo phụ trách một vấn đề khoa học là một dấu hiệu rõ ràng cho thấy vấn đề này đã bị chính trị hóa và kết luận của họ cũng không đáng tin cậy. Mỹ sẽ không thành công trong việc làm mất uy tín của Trung Quốc bằng cách lặp lại cáo buộc rò rỉ phòng thí nghiệm, mà sẽ chỉ làm tổn hại đến danh tiếng của chính Mỹ. Chúng tôi kêu gọi Mỹ tôn trọng khoa học và sự thật, ngừng chính trị hóa. Theo Tân Hoa Xã đưa tin hôm 1 tháng 3, trong cuộc gặp với Tổng thống Belarus, ông Alexander Lukashenko mới đây, Chủ tịch Trung Quốc Tập Cận Bình cho biết Trung Quốc sẵn sàng hợp tác với Belarus để thúc đẩy sự phát triển lành mạnh và ổn định một cách tối đa trong mối quan hệ song phương. Ông Tập cũng cho biết Trung Quốc và Belarus nên hỗ trợ lẫn nhau trong việc bảo vệ lợi ích cốt lõi của cả hai, chống lại sự can thiệp của các thế lực bên ngoài vào các vấn đề nội bộ và bảo vệ chủ quyền cũng như an ninh chính trị của hai nước. Trước sự bất ổn của tình hình quốc tế, Trung Quốc đang có xu hướng tiếp tục áp dụng các biện pháp và nỗ lực chung cùng với Belarus nhằm tăng cường sự tin cậy lẫn nhau, cũng như hợp tác thiết thực vì lợi ích của sự phát triển năng động, lành mạnh và bền vững trong mối quan hệ song phương. Ông Lukashenko hiện đang ở Bắc Kinh trong chuyến thăm cấp nhà nước và đã tham dự một số cuộc họp cấp cao ở thủ đô của Trung Quốc. Theo truyền thông nhà nước, hai nguyên thủ quốc gia đã ký một tuyên bố chung củng cố sự phát triển của mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện giữa hai nước. Cuộc họp hôm nay diễn ra trong một thời điểm rất phức tạp, đòi hỏi những cách tiếp cận mới và các quyết định chính trị có trách nhiệm. Những cách này phải nhằm mục đích chính là ngăn chặn leo thang và ngăn chặn cuộc đối đầu toàn cầu không có người chiến thắng. Trước đó, vào hôm 1 tháng 3, tại cuộc gặp với Ủy viên trưởng Nhân đại Trung Quốc, ông Lật Chiến Thư, ông Lukashenko nói rằng Minsk lên án những người cố gắng kích động căng thẳng xung quanh đảo Đài Loan và sẽ tuân thủ nguyên tắc một Trung Quốc. Ông Lukashenko nói thêm, Belarus sẽ luôn ủng hộ Trung Quốc trong các vấn đề nhạy cảm như Tân Cương, Biển Đông và Hồng Kông. Tháng 9 năm ngoái, ông Tập và ông Lukashenko đã công bố quan hệ đối tác chiến lược được đánh dấu là một bước tiến trong quan hệ song phương. Trung Quốc cũng đã ký kết quan hệ đối tác không giới hạn với Nga, đồng minh thân cận của Belarus, ngay trước khi chiến dịch quân sự đặc biệt của Moscow nổ ra ở Ukraine. Hôm 1 tháng 3, Trung Quốc và Belarus cũng đã ký một số văn kiện hợp tác song phương về kinh tế và thương mại, công nghiệp, nông nghiệp, khoa học và công nghệ, y tế, du lịch và thể thao. Hôm 1 tháng 3, Mỹ đã bắt đầu chương trình huấn luyện chống khủng bố hàng năm cho lực lượng châu Phi ở Ghana nhằm tăng cường phòng thủ biên giới trong các cuộc chiến đấu chống lại quân nổi dậy Hồi giáo. Chương trình huấn luyện mang tên Flintlock bắt đầu tại một căn cứ quân sự ở thị trấn Daboya, phía Bắc. Đây là nơi các chỉ huy quân sự Mỹ và châu Âu huấn luyện các binh sĩ từ khắp châu Phi về cách sơ cứu và cách bắn súng. Theo Bộ Chỉ huy châu Phi của Mỹ, chương trình Flintlock sẽ tăng cường khả năng của các quốc gia đối tác quan trọng trong khu vực để chống lại các tổ chức cực đoan bạo lực, cũng như hợp tác xuyên biên giới và hỗ trợ an ninh cho người dân của họ. Khóa huấn luyện diễn ra vào thời điểm quan trọng đối với Tây Phi, nơi các nhóm quân nhà nước Hồi giáo và Al-Qaeda thường xuyên thực hiện các cuộc tấn công vào dân thường và quân đội, bất chấp sự can thiệp từ các lực lượng quốc tế. Cuộc nổi dậy bắt đầu ở Mali vào năm 2012. Hiện nay đã phát triển thành một mạng lưới gồm các nhóm Hồi giáo cạnh tranh hoạt động trên các khu vực rộng lớn của Niger và Burkina Faso và đã lan sang các quốc gia ven biển gồm Benin, Togo và bờ biển Nga. AFP trích dẫn thông báo của Bộ Ngoại giao Burkina Faso hôm 1 tháng 3 cho biết quốc gia này đã chính thức hủy bỏ hiệp ước hỗ trợ quân sự đã ký với Pháp vào ngày 24 tháng 4 năm 1961. Hiệp ước hỗ trợ quân sự được ra đời chỉ vài tháng sau khi Thượng Volta, tên cũ của Burkina Faso, độc lập khỏi Pháp. Theo đó, Pháp đã hỗ trợ quân sự để quốc gia châu Phi có thể chống lại các phiến quân nổi dậy. Chính quyền Ouagadougou hiện tại hủy bỏ hiệp ước sau khi Pháp hạ cờ ở căn cứ quân sự tại Burkina Faso và các binh sĩ Pháp sẽ rút quân hoàn toàn. Đại sứ Pháp tại Burkina Faso, Luc Halliday, cũng được triệu hồi về nước sau khi quốc gia châu Phi đòi trục xuất ông. Thủ tướng Burkina Faso Apolline Kylem de Tambra tuyên bố Nga là lựa chọn thích hợp hơn để hợp tác về quân sự. Burkina Faso là quốc gia thứ ba từng là thuộc địa cũ của Pháp, chuyển sang hợp tác với quân đội Moscow. Trước đó là Mali và Cộng hòa Trung Phi. Trong khi đó, Tổng thống Pháp Emmanuel Macron khẳng định vấn đề ở Burkina Faso là tái tổ chức chứ không phải rút quân hoàn toàn khỏi lục địa đen. Paris vẫn sẽ duy trì vai trò của mình trong việc hỗ trợ các đối tác châu Phi.
Ngày 1 tháng 3, Tổng thống Mỹ Joe Biden cho biết các công ty dược phẩm phải hạ giá insulin cùng với quyết định giảm giá insulin của tập đoàn Eli Lilly trong việc điều trị bệnh tiểu đường. Phát biểu trong một cuộc họp kín với các đảng viên Dân Chủ ở Baltimore, ông Biden đã nêu lên quyết định đã được Nhà Trắng đưa ra nhằm giảm giá thành insulin cho người dân Mỹ. Theo Reuters, đây là thành tựu pháp lý đầy dấu ấn của Tổng thống Biden. Đạo luật giảm lạm phát của ông đã giúp cho giá insulin nằm trong gói bảo hiểm Medicare giảm xuống chỉ còn 35 đô la Mỹ mỗi tháng. Tuy nhiên, mức giảm giá này không được áp dụng cho các bệnh nhân dùng gói bảo hiểm tư nhân hay loại bảo hiểm có giá cao hơn. Ông Biden muốn Quốc hội áp dụng mức giá này rộng rãi hơn ngoài gói Medicare. Trước đó cùng ngày, tập đoàn dược phẩm Eli Lilly cho biết họ sẽ cắt giảm 70% giá thành của hai loại insulin thông dụng, đó là Humalog và Humulin, bắt đầu từ quý 4 năm nay. Nhà sản xuất này cũng thông báo sẽ giảm giá mũi tiêm insulin Lispro xuống còn 25 đô la Mỹ, trong khi mức thông thường tại các nhà thuốc ở Mỹ vẫn là 35 đô la Mỹ. Hãng thông tấn KCNA vào hôm 2 tháng 3 cho biết, nhà lãnh đạo Triều Tiên ông Kim Jong-un mới đây đã ra lệnh cải thiện cơ sở hạ tầng và mở rộng đất nông nghiệp để đẩy mạnh sản xuất lương thực, trong bối cảnh quốc gia này đang có nguy cơ đối mặt với khủng hoảng lương thực. Tại phiên kết thúc cuộc họp toàn thể của Ủy ban Trung ương của Đảng Lao động, ông Kim đã đưa ra chỉ thị cải tạo hệ thống thủy lợi, chế tạo máy móc nông nghiệp hiện đại và tạo thêm đất canh tác. Cuộc họp bắt đầu vào hôm 26 tháng 2 để thảo luận về nhiệm vụ cấp bách là cải thiện ngành nông nghiệp. Hàn Quốc trước đó đã cảnh báo về một cuộc khủng hoảng lương thực ngày càng gia tăng ở Triều Tiên. Nền kinh tế của Triều Tiên hiện đã bị tàn phá bởi lũ lụt và bão, đồng thời cũng bị ảnh hưởng nặng nề do các lệnh trừng phạt đối với các chương trình hạt nhân và tên lửa của nước này, cũng như sự sụt giảm mạnh về thương mại với Trung Quốc trong bối cảnh biên giới bị đóng cửa và phong tỏa do đại dịch COVID-19. Cơ quan Phát triển Nông thôn của Hàn Quốc ước tính sản lượng cây trồng của Triều Tiên đã giảm gần 4% trong năm ngoái so với năm trước, do mưa lớn vào mùa hè và các điều kiện kinh tế khác. Hãng thông tấn KCNA cho biết, ông Kim đã vạch ra các kế hoạch và nhiệm vụ cụ thể để xây dựng các cộng đồng nông thôn xã hội chủ nghĩa, giàu có và văn minh cao với công nghệ tiên tiến. Ông đã ra lệnh cải tạo hệ thống thủy lợi để đối phó với biến đổi khí hậu, sản xuất máy móc nông nghiệp để hiện đại hóa sản xuất và khai hoang các vùng đất ngập nước để mở rộng diện tích canh tác. Các chuyên gia cho rằng, việc thiếu cơ sở hạ tầng nông nghiệp, máy móc, vật tư đầy đủ, bao gồm cả phân bón và nhiên liệu, đã khiến Triều Tiên dễ bị ảnh hưởng hơn trước thiên tai. Quốc gia này cũng đã tìm cách mở rộng diện tích đất canh tác thông qua cải tạo đất dọc theo bờ biển phía Tây kể từ những năm 1980. Dưới thời ông Kim, các dự án khai hoang tương đối thành công hơn, nhưng việc chuyển đổi các bãi bồi ven biển thành đất nông nghiệp màu mỡ diễn ra với tiến độ chậm và không hỗ trợ được nhiều trong việc ứng phó tình trạng thiếu lương thực. Mới đây, Bộ trưởng Tài chính Israel Bezalel Smotrich đã lên tiếng cho rằng chính phủ nên xóa bỏ thị trấn Huwara của người Palestine ở bờ Tây. Bình luận của ông Smotrich được đưa ra chỉ vài ngày sau khi những người định cư Do Thái tấn công vào thị trấn này nhằm đáp trả lại các đợt tấn công của người Palestine. Phát biểu tại một buổi họp báo ngày 1 tháng 3, ông Smotrich đã được hỏi tại sao lại bấm thích một bài đăng trên Twitter có nội dung kêu gọi xóa bỏ thị trấn Huwara. Vị Bộ trưởng trả lời rằng, vì tôi nghĩ nơi này phải bị xóa bỏ, chính phủ Israel nên làm điều đó. Cuối tuần vừa rồi, một cư dân Palestine ở Huwara đã bị bắn chết khi những người định cư Do Thái tấn công vào thị trấn trong nhiều giờ. Hiệp hội Trăng lưỡi liềm đỏ Palestine cho biết một người chết và nhiều người khác bị thương, sau đó cảnh sát Israel mới đến ngăn chặn vụ bạo lực. Các cuộc bạo loạn tiếp tục diễn ra khi hai người Israel khác bị bắn chết bởi các tay súng Palestine ở Ha Bracha, một thị trấn cách Huwara 5 km. Theo trang RT, thị trấn Huwara là một trong số hàng trăm khu định cư bất hợp pháp ở bờ Tây. Việc xây dựng khu định cư này đã bị tạm hoãn năm 2004 dưới thời cựu Thủ tướng Ariel Sharon. Đến năm 2012, Thủ tướng Israel Benjamin Netanyahu đã khởi động lại chương trình xây dựng. Thủ tướng Netanyahu giao việc kiểm soát vấn đề dân sự ở bờ Tây cho ông Smotrich. Việc đầu tiên ông Smotrich thực hiện là lên kế hoạch xây dựng hơn 7.000 ngôi nhà mới tại các khu vực vẫn còn tranh chấp với Palestine. Sau đó, cùng ngày, ông Smotrich đã đính chính lại lời phát biểu của mình. Ông nói, ý tôi không phải là xóa sổ Huwara, mà là Israel nên hành động chống lại những kẻ khủng bố ở khu vực này. Hãng tin AP News mới đây tiết lộ rằng Hoàng tử Harry và công nương Meghan đã bị yêu cầu rời khỏi nhà của họ ở Vương quốc Anh. Thông tin này được đưa ra giữa lúc mâu thuẫn của vị hoàng tử này với Hoàng gia Anh ngày càng lớn do cuốn hồi ký xuất bản đầu năm nay và cung điện Buckingham đang bận rộn chuẩn bị lễ đăng quang của vua Charles III.
Ngôi nhà Frogmore Cottage nằm trong khuôn viên của lâu đài Windsor, phía tây London, đã là nơi ở của cặp đôi trước khi họ rời bỏ nhiệm vụ hoàng gia và chuyển đến Mỹ. Tờ The Sun của Anh Quốc cho biết, vua cha đã yêu cầu trục xuất Harry và Meghan vào ngày 11 tháng 1, tức là chỉ một ngày sau khi Harry ra mắt cuốn hồi ký Spare, tạm dịch là Người thừa. Người phát ngôn của cặp đôi nói trong một tuyên bố rằng, chúng tôi có thể xác nhận là công tước và công nương xứ Sussex đã bị yêu cầu rời nhà của họ ở Frogmore Cottage. Lúc rời khỏi Hoàng gia Anh, Henry và Meghan cho biết ngôi nhà ở Frogmore Cottage vẫn là nơi lưu trú mỗi khi trở lại Anh. Nội dung của cuốn hồi ký đã gây sốc với công chúng các nước khi Harry tiết lộ nhiều mâu thuẫn giữa anh với vua cha và anh trai, Thái tử William. Hiện có nhiều ý kiến thắc mắc liệu Harry và Meghan có được tham dự lễ đăng quang của vua Charles đệ Tam hay không. Phía Hoàng gia Anh vẫn chưa phản hồi về thông tin này. Xin được chuyển sang phần tin thể thao quốc tế. Thưa quý vị, với phong độ không được tốt sau khi Man United loại ở Europa League và thua Almeria tại La Liga hồi cuối tuần, Barcelona hiện đang chịu nhiều áp lực trước cuộc chạm trán kình địch Real Madrid, trận lượt đi bán kết Cúp Nhà vua Tây Ban Nha rạng sáng mai. Tiền đạo Ansu Fati vượt qua bài kiểm tra thể lực, trở lại tập luyện trước chuyến làm khách đến Bernabeu là sự an ủi duy nhất với huấn luyện viên Xavi khi nhà cầm quân sẽ tiếp tục thiếu Ousmane Dembele, Pedri và Lewandowski. Mục tiêu hiện tại của Braga là hai đấu trưởng quốc nội. Tôi biết đội bóng đang trong thời điểm quan trọng. Trận đấu ngày mai sẽ là cách chúng tôi phản ứng với những gì đã diễn ra. Thời điểm này năm ngoái, tôi nhớ Braga trong tình cảnh còn tồi tệ hơn, nhưng giờ chúng tôi đang có được những cơ hội. Real đã thắng Braga 3-1 trong trận lượt đi La Liga. Để thắng riêng, đội bóng xứ Catalan đòi được món nợ khi thắng trận tranh siêu cúp Tây Ban Nha với cùng tỷ số. Cuối chương trình sẽ là thông tin về môn thể thao quần vợt. Thưa quý vị, tại giải quần vợt ATP 500 Dubai Championship, mới đây hạt giống hàng đầu Novak Djokovic đã thắng dễ dàng tay vợt Callum Griswold của Hà Lan để điền tên vào tứ kết. Đẳng cấp vượt trội sớm được số 1 thế giới người Serbia thể hiện. Djokovic khởi đầu thuận lợi bằng bàn bẻ ra bóng và kết thúc sớm ván 1 với thêm một break. Phía bên kia, Griswold chỉ kịp để lại dấu ấn bằng game đấu giằng co trong ván 2, kéo dài đến 14 điểm đều, trước khi Djokovic có 2 bàn bẻ ra bóng để thắng chung cuộc sau 2 set 6-2, 6-3. Đối thủ tại vòng 3 của Djokovic là hạt giống số 5 người Ba Lan Hubert Hurkacz. Cũng vào tứ kết giải đấu của các tiểu vương quốc Ả Rập Thống Nhất, còn có Daniil Medvedev trước Alexander Buklik, người Kazakhstan. Hạt giống số 3 người Nga áp đảo với tỷ lệ ra bóng 1 thắng điểm lên đến 97%. Có 3 bàn bẻ ra bóng để thắng nhanh 6-4, 6-2 chỉ sau hơn 1 giờ thi đấu. Đối thủ tiếp theo của Medvedev là hạt giống số 8 Borna Coric. Thông tin vừa rồi đã khép lại chương trình của chúng tôi ngày hôm nay. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.